Và xin được khép lại cái phần trình diễn của Hà tối nay bằng một liên khúc mà Thu Hà nghĩ rằng ai cũng thuộc. Và hai bài hát này là của hai nhạc sĩ vô cùng nổi tiếng. Các ca sĩ đã hát rất nhiều, nhưng mà khi Hà làm lại liên khúc này thì Hà có làm với một cái tiết tấu sôi động hơn, đỡ buồn hơn rất nhiều. Hai bài hát có tựa đề rằng là 60 năm cuộc đời và nếu có yêu tôi. Xin mời quý vị cùng nghe. Nói.